5 nè các bạn ơi, đang thu hoạch lúa. Cái miếng đất này ở mé vườn nè. Đó, giờ này bắt chuột đông lắm nha các bạn. Chạy lẹ ghê không? Đồng nó này cô gan chạy cắt xẻ à. Đó, chuột chạy rồi đó, quá chừng này. Đúng rồi đó. Đấy, bên đây còn 25 nữa xong rồi các bạn ơi. Đầu nào cũng có người ta chứ, 2 đầu luôn. Còn làm cuối này nha. Chuột bên kia rồi đó. Đây qua cặp mé bên đây cắt tiếp nè các bạn. Quá chừng có chuột phải không? Lung lắm. Đang quay trở lại nha, bên đây còn làm nó mới xong. Mấy ổng đi đâu? Đó, chuột bên kia rồi đó. Đây qua cặp mé bên đây cắt tiếp nè các bạn. Quá chừng có chuột phải không?
lung lúng. Đang quay trở lại nha, bên đây còn làm nó mới xong. Mấy ổng đi đâu? Đó, chụp bên kia rồi đó. Đây qua cặp mé bên đây cắt tết nè các bạn. Quá chừng tóc chuột phải không? Lung lúng. Đang quay trở lại nha, bên đây còn làm nó mới xong. Mấy ổng đi đâu?